Chị bảo vệ DF103 NV Schneider. Mã sản phẩm DF103 NV. Sản phẩm là cầu chì bảo vệ giúp ngắt mạch khi quá tải hoặc ngắn mạch, đảm bảo an toàn cho hệ thống điện. Thiết kế nhỏ gọn, lắp DIN dễ dàng, phù hợp cho tủ điện, công nghiệp và dân dụng. Các thông số tiêu biểu của sản phẩm: điện áp mức 690V AC DC, dòng điện đỉnh mức 22A, loại cầu chì 10 x 38 mm. Chức năng.